Sinh nhật chúc mừng em tròn nhiều năm đồng hành và phát triển. Hôm nay chương trình thập kỷ vàng sẽ đem về nhan quà tặng vô cùng đơn giản. Cơ hội trúng 22 chiếc iPhone 17 Pro cùng hàng ngàn phiếu mua hàng điện tử và voucher giảm giá đã chờ. Chưa hết, ưu đãi siêu to, mua càng nhiều, giảm càng nhiều, giỏ đầy, ví vẫn vui. Chương trình diễn ra từ ngày 25 tháng 6 đến hết ngày 22 tháng 7 năm 2026 tại các trung tâm trên toàn quốc. Nhanh chân đến tham quan mua sắm ngay thôi. Không biến là mình không được dùng, còn mỗi lần mình thấy là thấy mình màng mọc thịt không. Xin mời nhân viên tất cả các ngành hàng đến nước khỏe SEO địa phương hàng về. Xin mời nhân viên tất cả các ngành hàng đến nước khỏe SEO địa phương hàng về. Xin cảm ơn.
mua cà phê bên đây ba. Xin mời nhân viên ngành hàng bơ sữa đến quầy thu ngân số 15. Xin mời nhân viên ngành hàng bơ sữa đến quầy thu ngân số 15. Xin cảm ơn.
nạ về chưa ta? Đúng hả? Cái nạ này chưa? Ok em chưa? Trường mà về là chút rồi, 1 giờ rồi mệt quá. Xin mời nhân viên ngân hàng Thịnh đến quầy thu ngân số 14. Xin mời nhân viên ngân hàng Thịnh đến quầy thu ngân số 14. Xin cảm ơn. Cái gì như xanh rồi mà xanh tươi, xanh là cũng quá. Xin mời nhân viên ngân hàng Thủy Hải Sản đến phòng chăm sóc khách hàng. Xin nhắc lại, xin mời nhân viên ngân hàng Thủy Hải Sản đến phòng chăm sóc khách hàng. Xin cảm ơn.
Mốt đâu hay thế này mốt. Con là nào ấy đi. Còn 19. À 29. Đi ra thì đây à. Nhân viên Bạch Long đến quầy 14 xin cảm ơn. Xin mời nhân viên Bạch Long đến quầy thu ngân số 14. Xin mời nhân viên Bạch Long đến quầy thu ngân số 14. Xin cảm ơn. Con ăn cho bố con ra con đập hồ bỏ. Có lắm.
Mời nhân viên nhà cung cấp mì Bomachi phòng chăm sóc khách hàng. Xin mời nhân viên nhà cung cấp mì Bomachi phòng chăm sóc khách hàng. Xin cảm ơn. Bán 91 thôi ngàn, 91 rồi ăn số. Alo. Chưa hết ưu đãi siêu to, mua càng nhiều giảm càng nhiều. Alo. Phí vận free. Chương trình diễn ra từ ngày 25 tháng 6 đến hết ngày 22 tháng 7 năm 2026 tại các trung tâm MM trên toàn quốc. Nhanh chân đến MM tham quan mua sắm ngay thôi. Cái này là nó không có trong đây. Bây giờ có gì bán chứ chị kìa. Cái đó là 9 kg, con này 9 kg. Quá kỹ nước. Em mua chi đi. Đồ ăn cho cậu. Đồ ăn cho chồng.
quay á là nó hay bị ấy máy tại vì nó bật á. Rồi xong rồi đó chị Yến có một cái thế. Đây được cái nữa.
Mua số 5.000 mà chờ về tới đây mấy chục ngàn tiền xa nữa.